Nếu như biết ngày mai mình sẽ chết, vậy hôm nay mình còn rảnh để mà giận hờn những chuyện vặt vãnh hay không? Nếu như biết ngày mai mình không còn nữa, liệu hôm nay mình còn lao đầu vào những dự án, những tham cầu tiền bạc hay không? Và nếu như ngày mai mình sẽ ra đi, thì hôm nay mình sẽ nói lời yêu thương và cảm ơn với ai, và sẽ nói lời xin lỗi với ai? Cuộc đời này vô thường tạm bợ, hôm nay không biết trước được ngày mai. Còn có với nhau ngày nào thì trân trọng ngày đó, kiểu khi nhận ra rồi thì đã muộn. Hồng chân kia tựa như giấc mộng phù du. Cuộc đời ta tựa cơn mộng dù thoáng qua. Hỏi nhân thế sao cứ mang lòng ghét gánh, được và mất cuối đời cùng chẳng mang theo. Rồi một mai ai cũng theo cát bụi mà thôi. Mà tại sao mai còn gieo thì phi trắng đen. Đừng sân si chỉ thêm chuốc ưu phiền đắng cay.